Xin chào tất cả các bạn. Từ rất lâu rồi tôi đã giới thiệu cho các bạn đầu National model là NV8500. Thì đầu National NV8500 có thể nói là một trong những cái đầu VS của National đầu tiên có chức năng dựng phim. Thì đầu này là một cái đầu 7 chuột ha, và được thiết kế với 4 VU với thiết kế nhìn rất là cổ điển. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu các bạn một cái đầu video cũng được sản xuất cùng thời kỳ với lại NV8500. Đó chính là đầu Victor model là BR6400. Đây có thể nói là một trong những cái đầu VHS có chức năng dựng phim đầu tiên của hãng Victor. Đầu BR6400 này là trước dùng để dựng phim, và có thể nói đây là một trong những cái model mà dựng phim VHS đầu tiên của hãng Victor, với từ thiết kế rất là cổ điển nha các bạn. Hệ thống dựng phim VHS đời đầu của Victor thì thường sẽ có hai thành phần chính ha. Đó chính là một cái đầu dùng để phát, một cái đầu dùng để ghi. Đầu phát dùng để cắt phim có model là BB5300, và một cái đầu ghi dùng để dán phim có model là BR6400. Thì đây tôi có đầu BR6400 ha. Đầu này là chuyên dùng để dán phim. Tuy nhiên nó cũng có thể dùng để cắt phim nữa. Model BR6400 có hai màu, đó chính là cái màu trắng như vậy và một màu đen nữa. Model này được thiết kế rất là đẹp. Ở cái hệ thống dựng phim đời đầu này chúng ta thấy là nó không có những cái phím dùng để dựng phim, và thay vào đó chúng ta sẽ dùng bàn dựng phim. Bàn dựng phim sẽ điều khiển cả phần dán phim và phần cắt phim. Thì sau này thì cái đầu BR6400 sẽ được cải tiến lên và cho ra model là BR8600. Ở model BR8600 này chúng ta có thể dựng phim mà không cần đến bàn dựng ha, và chúng ta sẽ sử dụng các phím có sẵn trên máy. So với đầu NV8500 của National thì đầu Victor BR6400 này có một ưu điểm vượt trội, đó chính là sử dụng hộc băng dạng floating ha. Chúng ta có thể cho băng vào ở phía trước như vậy. Còn đầu NV8500 thì nó vẫn là đầu 7 chuột. Đây chính là phần đồng hồ hiển thị của máy, và đồng hồ hiển thị này khá là đơn giản ha. Nó chỉ là counter mà thôi. Thì cái phần counter này nó sẽ có hai loại đếm, đó chính là đếm dạng tăng lên theo thời gian thực và đếm thời gian còn lại của băng ha, gọi là remain. Đây chính là phần đồng hồ VU để chỉ thị mức âm lượng. Thì do máy này là máy đời cổ sản xuất trong thập niên 80. Trong giai đoạn này thì chưa có hi-fi cho nên là chỉ có âm thanh Norman mà thôi. Tuy nhiên hệ thống dựng phim này thì âm thanh Norman nó sẽ có hai track ha, stereo. Đó chính là CH1 và CH2. Ở đây sẽ có hai VU cho hai kênh. Ngoài ra cái kênh CH2 này nó còn có thể hiển thị mức tracking nữa. Đây chính là cái phím vận hành băng cơ bản. Đây chính là nút stop, nút tua băng mà tua ngược, nút tua tiến. Đây chính là nút play. Còn hai nút này là dùng để search ha, hay còn gọi là shuttle. Ở phím này, ở cái máy này thì không có cái núm shuttle và jog. Nếu mà chúng ta muốn sử dụng chức năng shuttle jog thì chúng ta phải dùng bàn dựng phim. Ở đây chính là nút tạm dừng. Đây chính là nút ghi băng và nút audio dubbing dùng để lồng tiếng. Thì đối với đầu BB5300 thì sẽ không có hai nút này. Hai nút này chỉ có ở model BR6400 mà thôi. Máy này được cổ cho nên chúng ta thấy là nó được thiết kế với những cái nút nhấn và thanh gạt khá là cổ điển. Ở đây có jack cắm remote, jack cắm headphone, và đây chính là hai jack cắm dành cho micro ở chế độ lồng tiếng. Phần audio của máy này có trang bị chức năng Dolby NR. Đây chính là công tắc dùng để chọn chế độ âm thanh audio dubbing. Chúng ta có thể dubbing CH1 hoặc là CH2. Đây chính là công tắc RF out ha. Máy này được cổ cho nên sẽ có dạng RF dành cho VCR và TV. Đây chính là công tắc audio monitor. Chúng ta có thể nghe là CH1, CH2 hoặc là mix. Và đây chính là công tắc dùng để chọn input ngõ vào. Chúng ta có thể chọn là line in hoặc là TV. Đây chính là công tắc memory. Thường chúng ta sẽ để off ha. Đây chính là dạng repeat nè. Hoặc là có thể là tự động dừng ở khi mà băng trở về vị trí không ha. Nó có rất là nhiều loại nè. Cái này giống như đầu cam cassette vậy. Và đây chính là công tắc timer, nó cũng giống như cassette luôn, bao gồm là timer off nè, timer red và timer play. Đây chính là công tắc nguồn. Ở đây có hai biến trở volume dùng để chỉnh âm lượng audio khi chúng ta ghi băng. Chúng ta sẽ điều chỉnh làm sao cho âm lượng ở mức tiêu chuẩn không vượt quá cái vạch đỏ này. Đặc biệt là hai cái biến trở này chúng ta có thể là kéo ra ha. Khi chúng ta kéo ra thì là limiter sẽ là off.
Còn nếu chúng ta nhấn vào á, thì là limiter on. Và đây chính là biến trở dùng để chỉnh tracking. Chúng ta sẽ điều chỉnh tracking như vậy. Cái kim CH2 này nó vừa chỉ thị audio vừa chỉ thị phần tracking. Nếu chúng ta muốn hiển thị tracking thì chúng ta sẽ kéo ra. Ta kéo ra và chúng ta sẽ chỉnh tracking. Đây chính là phần phía sau của máy. Phía sau của máy có những cái jack cắm mà chúng ta thấy là số lượng jack cắm này nó cũng khá là ít ha. Nó đơn giản so với lại những cái đầu chuyên dụng sau này. Cái máy này khá cổ cho nên nó sẽ có cái hộp RF converter ha, hay còn gọi là hộp kênh. Và cái hộp kênh này nó chỉ có ở những cái đầu dạng cổ mà thôi nha. Sau này thì sẽ không có cái hộp này. Ở đây chúng ta thấy là có jack cắm video in và video out. Ở đây sử dụng jack PNC. Đây chính là ngõ cắm tín hiệu đồng bộ dùng để dựng phim. Ở đây có connector dùng để kết nối với lại TV đời cũ theo cái chuẩn chuyên dụng của Victor. Ở đây có những jack cắm audio in out. Máy này là thuộc dạng máy cho ra âm thanh normal nhưng mà sẽ có hai kênh stereo, sẽ có kênh là CH1 và CH2, bao gồm là audio in và audio out. Đây chính là ngõ monitor dùng để cắm vào monitor. Phần audio input level này thì nó sẽ có hai option, đó chính là trừ 6 dB và trừ 20 dB. Nếu như mà chúng ta dùng máy này mà khi chúng ta lồng tiếng từ micro, chúng ta sẽ để là trừ 20 dB ha. Còn thường chúng ta sẽ để là trừ 6 là tín hiệu line-in thông thường. Ở đây có công tắc dùng để chọn gain của headphone ngõ ra. Là tùy theo cái trở kháng của headphone mà chúng ta sẽ chọn ha, có thể là loud là suất là tín hiệu thấp, medium là tín hiệu chuẩn và hai là tín hiệu cái biên độ nó khá là cao ha. Nếu mà chúng ta sử dụng cái headphone nào mà có trở kháng cao thì chúng ta sẽ để là 2. Và đây chính là cái jack cắm dành cho bàn dựng phim đời cũ. Ở máy BB5300 và BR6400 thì sẽ có jack này. Đây chính là bàn dựng phim đời cũ. Nó sẽ có 3 phần. Phần bên trái chính là phần điều khiển đầu cắt phim. Phần bên phải dùng để điều khiển đầu dán phim. Và phần ở giữa này chính là những cái nút nhấn của thao tác cơ bản của việc dựng phim ha. Và đối với những cái loại bàn dựng cũ như vậy thì chúng ta thấy là nó sẽ sử dụng cái giao thức là connector dạng nhiều chân như vậy. Loại đầu này thì cắm trực tiếp vào VTR mà không cần nguồn riêng. Đây chính là bàn dựng phim đời mới. Nó cũng có cấu trúc 3 phần. Phần điều khiển đầu cắt phim, phần điều khiển đầu dán phim và phần giữa này chính là phần thao tác dựng phim. Và đối với cái loại này chúng ta thấy là nó sẽ có rất nhiều nút nhấn ha và công tắc. Cái loại này nhiều chức năng hơn loại đời cũ. Loại bàn dựng phim đời mới này nó sẽ dùng giao thức là RS42 để giao tiếp và nó yêu cầu chúng ta là phải cấp nguồn rời cho nó. Đây chính là dây cáp dùng cho bàn dựng phim đời cũ. Dây cáp này sử dụng rất là nhiều chân và sử dụng dây rất to, rất là nặng cồng kềnh. Đây chính là toàn bộ bên trong của máy. Máy được thiết kế dày đặc và rất chắc chắn. Máy này có sử dụng những cái mạch được thiết kế theo dạng những cái cạc cắm để dễ bảo trì. Những cái cạc nằm bên trái và phía sau. Phần giữa này đó chính là phần dàn cơ. Và phần bên phải này đó chính là khối nguồn. Ở máy đời cũ này thì máy sử dụng nguồn tăng vô. Đây chính là tăng phô của máy. Để đảm bảo hiệu suất hoạt động được tốt thì là cái nguồn tăng phô này phải có công suất rất là cao ha. Sử dụng những cái loại tăng phô rất là to và có được bọc chống nhiễu rất tốt. Và tăng phô này có công suất là 118 VA. Công suất rất là cao ha. Đây chính là tấm mạch chỉnh lưu. Trên tấm mạch chỉnh lưu này sẽ có những cái tủ rất là to và con diode cổ như vậy. Diode cầu dạng cổ ha. Ở đây có thêm hai diode cầu chỉnh lưu dạng cổ nữa. Đây chính là những tấm mạch chức năng được thiết kế theo dạng những cái cạc cắm để dễ bảo trì. Đây chính là tấm mạch dùng để điều khiển sạc vô trống từ ha. Điều khiển tốc độ và điều khiển pha. Đây chính là tấm mạch dùng để điều khiển động cơ cấp tăng. Và đây chính là tấm mạch dùng để điều khiển động cơ riêu cuốn băng.
Ở những cái tấm mặt đời cổ này chúng ta thấy là linh kiện của nó sử dụng toàn linh kiện analog và khá là phức tạp ha. Đối với những máy đời mới thì là ba cái card này nó được thu gọn thành một cái card nhỏ, còn đây sử dụng là ba card rời. Đây chỉ là khối công suất ha, bao gồm những con sò rất là to, con domino nè, rồi những con IC ống áp dạng to. Ở đây chính là cái tấm tản nhiệt cho phần công suất. Bên trái của máy còn có thêm ba cái card nữa, đó chính là hai card video và một card audio. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Loại dàn cơ này được đúc bằng nhôm rất chắc chắn, và trong đây có sử dụng đến 5 động cơ. Đó chính là động cơ cấp stăng, động cơ trống từ, hai động cơ reel và động cơ lock-in. Các loại dàn cơ này sau này được phát triển lên sử dụng trong máy BR8600, rồi phát triển lên nữa sử dụng trong máy BRS811. Dàn cơ này chạy rất là bền. Đây chính là bằng học băng của máy, và có thể nói đây chính là dạng học băng đời đầu của front loading. Trước khi thì những cái máy Victor sử dụng dạng bẫy chuột, nhưng mà sau này thì họ đã cải tiến lên ha và sử dụng cái dạng front loading, và cái loại đây chính là cái loại đầu tiên của front loading, cho nên chúng ta thấy là nó có cấu trúc khá là đặc biệt khi mà nó sử dụng hai cái con roller này. Hai cái con này dùng để đẩy băng vào ha. Khi chúng ta cho băng vào nè thì cái con lăn nó sẽ xoay và nó đẩy con băng vào ha. Loại học băng này nó còn dùng cả dây xích nữa các bạn. Nó có một cái dây xích ở dưới liên kết lên. Máy này thuộc dạng máy 4Hz, là trên trống từ này sẽ có 4 mép từ ha, bao gồm một cặp dành cho chế độ phát và một cặp dành cho chế độ kỹ xảo. Ở đây chính là cái đầu dùng để xóa toàn bộ tín hiệu trên băng, và đây chính là con damper. Đây cũng có một con damper nữa. Đây chính là đầu từ AC dạng stereo, và đối với máy cổ chúng ta thấy là nó sử dụng cái đầu từ rất là to để cải thiện đáp ứng của âm thanh. Đây chính là trục cấp stăng. Đây chính là pin roller. Và ở đây có một cái con dùng để dẫn băng nữa, thì cái con này nó có thể thay đổi được cái vị trí này các bạn. Ở chế độ sọt thì nó sẽ thu về ha. Ở dưới đây sẽ có hai cái relay, một dùng để điều khiển pin roller và một dùng để điều khiển cái con dẫn băng. Mặt dưới của máy đó chính là tấm mạch dùng để điều khiển hệ thống và điều khiển động cơ. Ở đây chính là cái động cơ cấp stăng. Và đây chính là tấm mạch motor dùng để cắm những kẹt chức năng. Đây chính là mạch điều khiển hệ thống và điều khiển các động cơ. Ở đây chúng ta thấy là nó sử dụng rất là nhiều IC ha, rất nhiều vi điều khiển. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Dàn cơ này sau này được phát triển lên, được cải tiến và sử dụng trong máy BRS811. Đây chính là khối motor loading. Đây chính là động cơ trống từ ha. Đây chính là motor cấp stăng, sử dụng loại DC loại to. Đây chính là hai motor reel để cuốn băng. Máy sử dụng hai reel riêng biệt, dùng để chủ động về cái moment. Ở đây có những cái relay dùng để phanh băng nữa. Máy này có sử dụng phương pháp anti-tension. Do đây tôi chỉ có một đầu BR6400 cho nên là không thể demo chức năng edit dựng phim được. Ở đây tôi chỉ test phần phát băng mà thôi. Ở đây tôi sẽ phát của băng đã có chương trình. Bây giờ tôi thử chức năng tua băng ha. Đây là tua tiến. Máy này tua băng rất là êm các bạn, và rất là mạnh ha. Do máy này có sử dụng động cơ reel riêng biệt, ăn khớp trực tiếp và không có dây Cora cho nên tua rất êm. Stop. Băng dừng lại ngay lập tức, rất êm. Đây chính là tua lùi. Giờ là play.
Hình ảnh rất là đẹp các bạn, màu sắc rất tươi, rất là sắc nét. Đây chính là hai kim VU dùng để chỉ thị mức audio. Chúng ta thấy mặc dù máy này chỉ là máy âm thanh cho ra âm thanh normal thôi, nhưng mà âm thanh cũng khá là hay, khá tốt. Chúng ta thấy là những cái đầu Victor mà trong cái thập niên 80 này hình ảnh nó cực kỳ tốt luôn. Để chỉnh tracking thì chúng ta sẽ kéo cái volume ra và chúng ta chỉnh ha. Lúc này thì kim CH2 sẽ hiển thị mức tracking. Mức tracking là rất là cao. Bây giờ tôi sẽ thử chỉnh tracking nè. Tôi chỉnh full tracking nhưng mà hình ảnh vẫn rất tốt luôn các bạn, không hề có sọc nhiễu ha. Tracking cực kỳ tốt luôn. Bây giờ tôi sẽ thử chức năng shuttle và jog ha. Tôi sẽ bấm nút start nè. Khi bấm nút start chúng ta thấy là hình ảnh nó hoàn toàn đứng yên luôn. Hình ảnh đông cứng ha và không hề có sọc nhiễu nào cả. Bây giờ tôi thử chức năng đi từng frame hình nè. Đây chính là shuttle. Ở cái chế độ tạm dừng này hình ảnh rất tốt ha. Đây chính là shuttle theo chiều ngược nè. Hình ảnh rất tốt luôn. Bây giờ tôi bấm nút play trở lại nè. Ở đây tôi dùng thêm bộ BCM adapter 501ES của Sony. Sau đó tôi sẽ dùng máy BR6400 phát lại tín hiệu BCM. Chúng ta thấy là âm thanh này rất hay ha. Tại vì chính là âm thanh nó được mã hóa thành tín hiệu BCM rồi. Độ phân giải cũng khá là cao cho nên chúng ta thấy là âm thanh nghe rất tốt ha. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn đầu Victor BR6400. Đây là một cái đầu có thể nói là dựng phim đầu tiên, VHS đầu tiên của Victor. Thì sau này đầu BR6400 này sẽ phát triển thành đầu BR8600
và sau đó sẽ là BR810 và 811. Đây là một cái đầu thiết kế nhìn rất là cổ điển ha các bạn, rất là đẹp. Lần sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm nhiều đầu video khác hay hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.